So welcome. Wanted to thank everybody for hopping on the call this morning or this evening, should I say? Xin chào tất cả các anh chị em, chào buổi sáng, chào buổi tối. Các anh chị em nhìn thấy Kobane chưa ạ? Rất là ngầu đúng không? Yeah. Awesome. All right. So one of the things I wanted to speak about was the importance of altcoins and how we can utilize them to actually outpace the market of Bitcoin. Ok, và ngày hôm nay tôi sẽ nói với các anh chị về chủ đề về altcoin và làm thế nào để chúng ta có thể tối ưu hóa với cái việc giao dịch nó bên cạnh Bitcoin. Yes. So we already understand that Bitcoin is very popular and it's grown very fast over the last few years, but altcoins also have an opportunity to outpace the price action that Bitcoin has now put in place. Chúng ta vừa biết, chúng ta cũng thấy là Bitcoin trong những thời gian qua giá tăng trưởng rất là kinh khủng đúng không ạ? Rất là ngoạn mục. Nhưng bên cạnh đó chúng ta có thể thấy là altcoin cũng là một trong những cái phần mà nó cũng ngoạn mục không kém. So with Bitcoin, we know that there's only going to be 21 million. And currently we're over $1 trillion in market cap, but there are other coins that are smaller than Bitcoin that have massive opportunity. And we can look into those now. And we're going to teach you guys about how to research and getting involved with those projects. So you can ride that wave before they start to take off. Ok, và ở đây thì Bitcoin trên toàn thế giới chỉ có 21 triệu đồng thôi đúng không ạ? Và trên màn hình đang là cái market cap của nó là rất là lớn đúng không nào? Thế thì bên cạnh Bitcoin thì chúng ta sẽ có những cái thứ gọi là altcoin, và ngày hôm nay tôi sẽ chia sẻ với các bạn là làm thế nào để mà nghiên cứu những cái đồng altcoin để chúng ta có thể mua nó trước khi mà nó cất cánh nó bay. Alright, so a project like Ethereum that is around $4,000 could potentially outpace Bitcoin's movement. And we see right now the market cap of Ethereum is about half of what Bitcoin's is. Ok, và bên đồng altcoin đầu tiên cũng là lớn nhất, đó chính là đồng altcoin Ethereum, và nó luôn luôn đi cùng với cái giá của Bitcoin đúng không ạ? Và đây trên màn hình các anh chị con số này đó chính là cái market cap, có nghĩa là cái vốn hóa của cái đồng Ethereum. Now, if we're looking at Ethereum, I know people will say, well, Kurt, it doesn't have a max supply and it doesn't have a total supply. That's simply because there's a different mechanism working inside of Ethereum. Và đây ở trên cái coin market cap này các anh chị em có thể nhìn thấy chúng ta có một phần là tổng nguồn cung và cái nguồn cung nhiều nhất, thì đây cũng là một trong những phần mà chúng ta cần phải lưu ý. So every time a transaction is done on the Ethereum network, there's something called EIP 1559 that's helping to burn Ethereum off of the network. Khi mà chúng ta biết đến Ethereum network ấy, và khi mà chúng ta làm một cái dịch chuyển gì đấy, nó có một thứ gọi là burn network đấy các anh chị, có nghĩa là chúng ta sẽ bị đốt cái đồng coin này đi đó. So every time we see a transaction done on Ethereum's network, we have the potential of seeing Ethereum potentially move higher because of more Ethereum leaving the network due to EIP 1559. Và khi mà chúng ta cứ có bất cứ một cái chương trình nào gọi là đốt, hay là một cái chương trình mà anh ấy nói là EIP đó, thì bất cứ cái lúc đấy thì cái giá của Ethereum thì nó sẽ cao hơn rất là nhiều. So this website called TX Street actually shows you transactions being done on the Ethereum network and the Bitcoin network. Ở trên này thì nó sẽ cho các anh chị biết những cái transaction ấy, tức là những cái giao dịch thành công của Ethereum và BTC ở trong mạng lưới Ethereum và BTC đó. So every one of these little cartoon characters represents a transaction on the network. So over here we have Ethereum's network. Over here to the right we have Bitcoin's network. Vâng, và trên màn hình ví dụ những cái con hoạt hình đang chuyển động ấy, thì nó đang làm minh họa cho những cái giao dịch của Ethereum và Bitcoin. Các anh chị em thấy nó đang di chuyển rất là nhiều. So every one of these buses represents a block getting ready to be added to the blockchain. And as we see, we got Ethereum's blockchain on this side, Bitcoin's blockchain on this side. Just imagine every transaction, every time you see a character get on the bus, there's a little bit of Ethereum being burned. Vâng, và cứ các anh chị em tưởng tượng nhé, những cái hoạt hình này nó cứ đi lên những cái chuyến xe buýt này, và mỗi lần mà đầy cái chuyến xe buýt này thì nó sẽ, tất cả những cái hoạt hình này nó sẽ bị gọi là đốt đi đấy. Thì mỗi lần đốt như thế thì cái số lượng nó sẽ ít hơn, và khi mà số lượng ít hơn thì giá nó sẽ tăng lên. Now we see every one of these little people, every one of these little characters getting ready for get on a bus. If we look here, there are tons of transactions on Ethereum's network waiting to be added
to the blockchain, imagine all this Ethereum getting ready to be burned. Tức là rất nhiều những cái giao dịch ở trong Ethereum network đấy thì nó đang chờ đợi để mà nhét vào trên cái xe buýt này để mà chuẩn bị là bị đốt. Now, simple supply and demand dictates if there's any demand for something and there's still a small supply, that the price has to go higher. So if we see a lot of demand for Ethereum and the supply is getting smaller and smaller, then the price has to go up based off of those rules. Và một cái quy luật rất là cơ bản, khi mà nhu cầu thì càng ngày càng tăng cao, cái nguồn cung thì càng ngày càng ít đi, thì có nghĩa là giá nó sẽ tăng. So I tell people all the time that this gives Ethereum a very different use case in the network. We have so many transactions being done, like staking, NFTs, we have DeFi, and then we have things like decentralized exchanges. Chúng ta trong bên cạnh đó thì chúng ta có rất nhiều những cái xu thế, ví dụ như là DeFi này, hay là NFT này, hay là đấy những cái đồng coin mà theo xu thế đấy mà anh ấy vừa mới nói. All right, so this gives Ethereum a lot of use case, but then there's other projects as well that we can utilize inside of the network, like stable coins, right? So we have bên cạnh Ethereum thì chúng ta có rất nhiều những cái tính năng rồi, nhưng mà bên cạnh những cái khác thì chúng ta có một thứ gọi là stable coin đấy. Ví dụ như là cái đồng USDC ở trên màn hình chúng ta đang nhìn thấy stable coin đấy, nhận được những đồng coin mà có giá trị luôn khá là ổn định đó. Now, a lot of times when the market's going up, everybody's excited, they're buying projects, but most people say, how do I get my money out? How do I actually retain the value? Và khi mà những cái đồng coin mà tăng ấy thì rất nhiều người nói rằng ôi dồi ôi rất là hào hứng, nhưng mà thế còn những cái đồng coin stable này thì sao? Now we have projects like stable coins that allow us to actually exit the volatility of crypto but still participate in crypto, because stable coins aren't going to move like Bitcoin and Ethereum. They're actually pegged one for one with fiat currency like the US dollar. Và những cái đồng stable coin này thì nó không di chuyển lớn, như là những cái, nó không bao giờ có những cái sự dịch chuyển quá lớn, mà nó như là một cái đồng mà để gọi là tương xứng với USD đấy. So imagine being involved with Bitcoin way back in, let's say 2017. Let's use this chart here. Imagine being involved in Bitcoin in 2017 and seeing price hit 20K. And now you can actually sell your Bitcoin and buy a stable coin, and you'll still have 20K worth of crypto inside of your wallet. Đây, ví dụ là cái lúc mà Bitcoin 20.000 nhá, thì bạn có thể bán Bitcoin đi, và bạn lúc đấy là bạn mua lại cái đồng stable coin, ví dụ như là cái đồng USDC đấy. Và sau đó thì lúc đấy thì bạn sẽ có nguyên cái 20.000 đô đấy, và nó sẽ không dịch chuyển. Đấy. And now when price starts to drop down, you have the opportunity to rebuy your Bitcoin with your stable coins that you kept. So now instead of having $3,000 worth of Bitcoin, you still have that 20,000 that you bought inside of the stable coin USDC. Và cái lúc mà Bitcoin mà nó rơi xuống 3.000 đấy, bạn sử dụng toàn bộ cái số tiền 20.000 của cái đồng stable coin là USDC đấy, bạn mua lại Bitcoin, thì như thế là bạn sẽ mua được nhiều Bitcoin hơn. Đấy là cái giá trị của những cái đồng stable coin, có nghĩa là những cái đồng coin ổn định, luôn luôn có giá trị ổn định. And now we have the opportunity to come back. We'll buy up more Bitcoin with the 20,000 that we initially had and watch prices rise back up again. We utilize the stable coin to consistently pull value from the crypto markets and not give away any of our actual gains during the bull runs up. Và khi mà cái đồng coin nó đi lên ấy, thì các bạn lại có thể bán nó, tức là khi mà Bitcoin đi lên thì bạn có thể bán Bitcoin để đổi lại được lấy cái đồng stable coin, có nghĩa là cái đồng coin ổn định đấy. Và cái đồng, nói chung là cái đồng coin ổn định đấy nó là một cái giá trị để các bạn, nó tương xứng với USDT, nó sẽ không bị ảnh hưởng giá bởi tất cả những cái thị trường, dù là biến động rất là mạnh thì nó vẫn ổn định. Now, we can also utilize our stable coins inside of the DeFi markets that we see here, because we can utilize these projects to actually earn a passive income through DeFi. Vâng, và bây giờ chúng ta ấn vào cái phần là DeFi nhé, những cái đồng coin DeFi đấy. Ở Việt Nam mình gọi là DeFi đấy. Ok, thì nó là như thế nào? Những cái đồng coin DeFi thì nó như thế nào? So you can see here
inside of certain platforms like Aave, we can utilize our stable coins inside of projects like this, and we'll actually earn a passive income from simply providing liquidity or yield farming. Và khi mà chúng ta có một cái lượng stable coin, ví dụ chúng ta có 20.000 đô cái đồng USDT hay là USDC chẳng hạn, sau đó chúng ta có thể mua những cái đồng như kiểu là đồng DeFi này đấy, để mà chúng ta có thể có được cái lợi nhuận để tăng được cái đồng stable coin của chúng ta lên. All right, notice right here we have different stable coins like TrueUSD, USD coin, and if we go ahead and provide liquidity, we can actually earn almost 4% on the year for our stable coin inside of this platform. Và thật ra là với stable coin đây nhá, chúng ta có thể nhìn thấy có rất nhiều những cái đồng coin ổn định. Đây, nhìn trên màn hình nhá, đồng USDT, USDP, rồi DAI đùng cái thứ đấy. Nhưng mà thật ra là chúng ta vẫn có thể có lời được. Ví dụ như với cái đồng USDT này, USDC này, thì chúng ta sẽ có lợi nhuận được là khoảng 3,91%. Nó giao dịch rất là thấp nhưng mà vẫn có lợi nhuận. So you have opportunities to utilize things like Bitcoin to actually, grow your portfolio. You can utilize Ethereum to potentially outpace Bitcoin. And then we can utilize a stable coin to have that value passively growing inside of our portfolio, even when the market's going down. Và khi mà ở đây thì chúng ta có Bitcoin, chúng ta có Ethereum, và ngoài ra chúng ta có những cái đồng stable coin như là đồng USDC hay là USDT. Thì khi mà thị trường có biến động thì chúng ta hoàn toàn có thể chuyển mọi thứ nó sang cái đồng coin ổn định là đồng USDC hoặc USDT, để mà chúng ta không bị biến động cái giá trị tiền USDT của chúng ta. Now, not only are you going to get information about how to build your portfolio inside of, using Bitcoin and altcoins and stable coins, but we're actually going to be teaching you guys how to actually come in and utilize the different trade ideas that we have within the platform. Tôi không chỉ hướng dẫn các bạn cái cách làm thế nào để lập cái danh sách của mình, tức là cái danh sách mua các đồng coin của mình ấy, thì các bạn lập nó như thế nào, mà ở đây mà tôi còn sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng những cái đồng stable coin, có những cái đồng USDT để mà các bạn có thể sử dụng những cái trade này để các bạn có thể tăng được cái nguồn lợi nhuận của các bạn lên. So here you guys will see we have different coins that myself and Mike Sotero have found for you guys that are actually doing pretty good in the market, and you'll be able to come in and utilize these projects. So we're doing a lot of the research for you, and you'll be able to come in and build your portfolio out by finding the projects that we've researched that can help you guys get ahead of the curve and really grow your portfolios. Ở đây để mà các bạn có thể tăng được cái nguồn lợi nhuận ở trong cái gọi là cái ví của các bạn lên ấy, thì ở đây chúng tôi đã có rất nhiều, chúng đã nghiên cứu hộ các bạn hết rồi. Ví dụ ở đây chúng ta có những cái đồng flow này hay là đồng AAVE này, những cái đồng đấy thì việc của các bạn là sử dụng cái đồng stablecoin USDT của các bạn để mua nó và chờ nó tăng trưởng, bởi vì chúng tôi đã gọi là nghiên cứu cho các bạn rất là nhiều rồi. And we actually have chats where you can come into the all chat area, exchange chat area here, and we'll actually give you news updates, and we have our own coin list that you guys can come in and check out and actually build out your portfolios based off the list that we have for you guys here. Đây ở trong cái phần chat này nhá, là các bạn vào mà xem, ở đây có rất nhiều những cái đồng main cap này, đồng main cap là cái gì này, rồi là đồng cap nhỏ, cap to, nói chung là tức là đại khái là vốn nhỏ, vốn to, vốn hóa nhỏ, vốn hóa to như nào, các bạn vào đây các bạn xem hết. Tôi sẽ hướng dẫn các bạn là xây dựng cái portfolio, có nghĩa cái danh sách của các bạn nên mua đồng nào như thế nào, bao nhiêu %, ở đây nó có hết đấy, vào đấy mà xem. Được chưa? And now, not only are we going to help you guys with your portfolio and different projects, but we also have classes that we go through and we teach you guys step by step how to make sure you're doing all the right things when it comes to security, when it comes to making sure that you're really getting the right kind of emails and really having the right thought processes. Đây nhá, chúng tôi còn có những cái chương trình trực tuyến để hướng dẫn các bạn làm thế nào mà để các bạn có thể xây dựng được cái danh mục của các bạn này, rồi làm thế nào để tối ưu hóa nó. Đấy, tóm lại là ở trong này là các bạn có thể vào đây và xem hết những cái chương trình trực tuyến. Yeah, so here you guys will see we have videos that are built for security, helping you get your security together so you can keep your coin safe. We also have a secondary video that breaks down what you're going to do if you're brand new. We have a third video that explains why we don't keep crypto on our cell phones. And then we have the fourth video that explains how to utilize the exchanges. So you have all the information you need so that way you can come into this field and not be confused when you first start, but have a blueprint and a roadmap to keep up with everybody as you join the classes.
Đây nhá, ở đây chúng tôi có những cái phần này, rất nhiều người không biết bảo mật như thế nào, ví dụ bảo mật ví, bảo mật tài khoản như thế nào, ở đây chúng tôi có hết này, hướng dẫn các bạn này. Cái thứ hai là một số người chẳng biết gì cả, muốn bắt đầu từ đâu, ở đây chúng tôi cũng hướng dẫn các bạn bắt đầu từ đâu, đăng ký tài khoản như thế nào. Các bạn sẽ có một cái bản đồ, một cái roadmap, có nghĩa là một cái từng bước một phải làm như thế nào, phải đi như thế nào, phải tải cái gì, phải vào cái ví nào, ở đây chúng tôi hướng dẫn các bạn hết. And I also have another class that I teach with Mr. Mike Sotero, where we teach on Mondays and Wednesdays. And you can see here that we break down even more information on DeFi within these classes. Đây, ở đây và thứ tư và thứ hai tôi dạy cùng với Mike là về bọn tôi dạy là về DeFi đấy, bọn tôi dạy về DeFi như thế nào đấy. Ở đây là tôi cũng nói hết là DeFi nó là cái gì, nó là như thế nào. And these classes help you understand tokenomics. So we teach you how to actually research projects and how to find the best projects that are in the market before they take off and all the money shows up. Đây nhá, cái phần token Monic này nó rất là quan trọng này. Các bạn nhớ phải vào đây này, bởi vì ở đây bọn tôi dạy các bạn là tìm kiếm các dự án như thế nào, cái dự án tiềm năng như thế nào, và để xem là có nên đầu tư hay không, và những dự án nào đã chuẩn bị là xu thế để các bạn có thể mua nó trước khi nó cất cánh. So giving you guys all the proper training is important to us, but we want to make sure that you have the right mindset as well when you're joining in this opportunity. So coming to the classes, being a part of DCX really helps us to make sure that you guys are getting everything you need to be well equipped. And throughout the day, there's plenty of live sessions happening, but we want to make sure that you guys are plugging in at the proper times, and all the videos are recorded so you never have an opportunity to miss any information. Và ở đây không chỉ là các bạn được học cái việc là mua những đồng coin nào hay là về vấn đề giao dịch, mà các bạn sẽ còn được học những cái tư duy đúng nữa, để cho các bạn có thể có được cái kết quả tốt nhất. Và nhớ là các bạn cần phải gắn mình vào cái nền tảng GoFly này để mà các bạn chắc chắn là các bạn sẽ học những cái bài học. Và hơn nữa là nếu mà các bạn bận rộn ấy thì cũng không có sao cả, bởi vì ở đây chúng ta có những cái bài học mà gọi là được ghi âm lại, đã được ghi lại để mà chúng ta có thể xem lại. Now, one of the strategies that we love to teach is Fibonacci. And if it's cool, I'll do a little example of some of the training that we do so they can drop like a 111 if they're interested in getting a little glimpse of how we train and how we teach people how to actually profit. Một trong những cái phần hay nhất mà tôi hay dạy đấy là phần Fibonacci ấy, kẻ ra ấy, để xem con nọ con kia nó sẽ đi đến đâu, nó sẽ bay đến cái điểm nào đấy. Thì bạn nào mà thích cái phần này thì hãy chat vào phần chat là 1111 đi, để cho tôi là thấy là các bạn cần cái điều đó thì tôi sẽ dạy. All right, awesome. So I'll do a real quick breakdown of how we utilize Fibonacci. All right, so one of the tools. Tôi sẽ dạy cái phần Fibonacci này một tí nhá. All right, cool. So one of the tools we love to use is Fibonacci, and here's a quick example of how we utilize it. So this is way back in 2017. Ok, các bạn nhìn nhá. Bây giờ là đầu tiên là đây là đang là cái chart Bitcoin đây. Yeah. Và bây giờ là chúng ta sẽ quay trở lại một tí về cái giá của Bitcoin. Now with this tool here, this is the Fibonacci retracement tool. We utilize this to find potential entries in the market. All right. Và chúng ta sẽ sử dụng một cái thứ gọi là công cụ Fibonacci để mà chúng ta kẻ ra, chúng ta vẽ ra để chúng ta tìm được những cái điểm vào lệnh mà rất là tiềm năng. Now in a trending market, we love to utilize the 50% and the 618 zone. Và có một cái điểm là điểm ở cái phần là 61,8%, đấy là một cái điểm gọi là mà thường là nhiều trader là họ sử dụng nhiều nhất đấy. And we're going to train you guys on how to utilize this tool properly to find potential setups in the market. So here's a few examples. Và tôi cũng sẽ hướng dẫn các bạn là làm thế nào sử dụng công cụ Fibonacci này để mà tìm được cái điểm vào lệnh hay là điểm chốt lời gọi là ngon nhất đấy. Đấy là kiểu tôi dịch theo kiểu Việt Nam là ngon nhất. So low to high, 50% 618 zone for potential entry area. Phenomenal zone to find a potential buy in that area. Đây nhá, ví dụ như là cái điểm này là cái điểm mà 61,08% này nhá, nó là cái điểm mà đẹp bao nhiêu đây? Là chiếu sang nó là khoảng 1.000 đô à? Đây là đang biết đấy chứ đúng không? Đấy, cái ví dụ cái điểm này, cái điểm mà anh ấy ở cái hộp màu xanh đấy các bạn. Đấy là những cái điểm mà theo vẽ Fibonacci đấy, cái công cụ Fibonacci thì nó là những cái điểm mà để mà chúng ta nhảy vào chúng ta mua đấy.
thì chúng ta phải sử dụng công cụ Fibonacci để mà chúng ta biết được cái điểm entry. Same exact thing, 50%, 618 zone. Đấy, cứ cái điểm gọi là 61,8% đấy nhá, là nhảy vào mà mua, đúng chưa nào? 61,8%, cứ 61, cứ đúng cái 61,8% trong cái vùng đấy, hộp xanh ấy, là cứ nhảy vào Same mà exact mua. thing, 50%, 618 zone, right? So Đấy. we have opportunities to come in and see 1, 2, 3, 4 potential moves to the upside. We can also use this as the market's dropping so we can find potential sales as well, right? So high point down to the low point here. And I'm looking at this area for potential sales to find entries for opportunities to make money as the market's dropping. Và đây nhá, this is for short, right? For short. Yes, for shorting, yes. Đấy, đây nhá, với cái công cụ Fibonacci đấy nhá, vừa rồi là đang nói là lệnh long, là lệnh bán, là lệnh mua lên nhá. Còn bây giờ chúng ta có thể sử dụng cái công cụ Fibonacci này để chúng ta gọi là tìm cái điểm vào lệnh để mà chúng ta đánh xuống nhá, đánh xuống, ví dụ như là những cái lệnh short đấy, đấy thì chúng ta kẻ một cái chúng ta ra. Các anh chị em thấy cái điểm màu cái hộp màu đỏ cái không? Đấy là có entry, là một phát là đánh vào cái short xuống luôn, đúng không? All right, same exact deal. We're Đấy. finding sale Tiếp tục opportunities kẻ over and over Fibo the một market. cái là ra luôn cái điểm đỉnh, mà khi mà chúng ta lại mở short ở đỉnh thì thôi, quá đỉnh luôn, đúng không? Ăn cái lệnh này thì gọi là khủng khiếp. Một tháng không cần trade một lệnh thôi. Over and over, we can use this opportunity to find entries in the market for sale positions over and over and over again, and giving you guys the proper training, the proper thought processes to come in and utilize this information to gain profits in the market. Cứ kẻ một cái, nó là công cụ đấy. Cứ kẻ một cái thế là vào, thế là ra được cái điểm để mà vào lệnh, cả lệnh short lẫn là cái lệnh buy. Các anh chị em thấy vi văn diệu không? Thấy vi diệu không? Đấy, cứ kẻ một cái là ra luôn, mà sao nó lại vi diệu thế nhỉ? Nó vi diệu kiểu gì? Cứ kẻ nó đúng cái điểm ấy luôn. 1, 2, 3, 4, 5, 6 times before we had the big drop. And we can also teach you guys how to profit inside of markets that are moving sideways as well. Đấy, đây nhá, vừa rồi là hướng dẫn là làm thế nào để vào lệnh, để lệnh mua lên nhá. Để gọi là khi mà thị trường tăng phải tìm đúng cái điểm để mà nó tăng, đúng không? Kẻ một cái là ra. Vừa xong rồi lại hướng dẫn thêm cái cách làm thế nào mà thị trường xuống là vào đúng cái điểm để mà đánh xuống. Và hơn nữa nhá, không những thế nhá, lại còn hướng dẫn các anh chị em làm thế nào mà để kiếm lời được trong cái thị trường sideways ấy, có nghĩa là thị trường đi ngang nữa cơ. Đấy, thế nó mới kinh. Now imagine this, right? Seeing a low point from way down here and then high point way here, it's the same exact thing, family. Đây nhá, đấy, cũng từ cái điểm đấy. Từ cái điểm đấy xong rồi kẻ lên một cái là lại chúng ta bắt đầu xem cái điểm để chúng ta có thể vào lệnh. All right. Still the same thing, family. Just because we're in more recent times, it still works here as well. Thấy cái điểm đấy chưa? Thấy nó vi diệu chưa? Are you guys seeing the writing on the walls here? Getting interesting right now. Ok, các bạn thấy chưa? Kẻ một cái cứ từ điểm nọ nó ra điểm kia, và cứ đúng cái điểm gọi là ở giữa đấy nó sẽ ra cái điểm entry. Các bạn thấy khủng khiếp chưa ạ? When we see dips in the market, we don't become nervous. We get excited because we see the opportunities that are following the same patterns that Bitcoin typically follows. Ok, bởi vì khi mình gặp những cái điểm như vậy á, mình đừng có ngại, đừng có sợ ha. Bởi vì đây là những cái điểm mà chắc chắn là chuẩn bị một cái đợt cơ hội mới để chúng ta có thể mua và kiếm lợi. So listen, family, when you have an opportunity to be a part of a company like I Am Mastery Academy, you really want to come in and take this opportunity serious, because this could be the thing that really puts you in a different category financially by simply just being coachable. Like, that's all we ask is you guys come in and be coachable and teachable.
Và đặc biệt nữa là khi chúng ta có đứng trước những cái học viện như là IM Academy đó, thì chúng ta sẽ rất là tự tin, bởi vì tất cả chúng ta đều đang có những cái cơ hội rất là lớn, và đặc biệt chúng ta là những người sẵn sàng mong muốn học hỏi, thì chúng ta lại có những đón nhận được thêm rất nhiều những cái tín hiệu, những cái cơ hội. Và khi mà các anh chị em chúng ta nhìn nhận những cái cơ hội đó, thì rõ ràng chúng ta đang có rất nhiều những cái cơ hội để chúng ta có thể nhận được những cái điểm bao lệnh tốt. And one of the things we want to talk about is just, your environment is stronger than your DNA. And you want to get around an environment that's helping you succeed and it's helping you really grow mentally, so that way you can have that kind of financial freedom that you're looking for. Một điều nữa là các anh chị luôn là cái môi trường nó quan trọng hơn rất là nhiều so với lại cái bản chất của mình, cái ADN của mình. Cho dù mình bây giờ mình có không tốt, mình không có kiến thức, mình không hết, nhưng mà khi mình vào trong cái môi trường tốt thì cái môi trường đó nó sẽ kéo mình lên. And just know, family, when you come into this opportunity, you can really build a new family here, because you're going to have people that are thinking similar to you, and you're going to be able to find that community that's looking to go the same place you're looking to go. Đặc biệt nữa là những anh chị nào mà chúng ta tham gia vào đây á, chúng ta sẽ biết luôn cái môi trường nó như một cái gia đình vậy đó. Một cái gia đình đó mà chúng ta có thể cùng nhau xây dựng lên một cái tương lai, một cái gia đình mà chúng ta có cùng một cái quan điểm, chúng ta cùng một cái hướng đi, chúng ta cùng có một cái tinh thần giống như nhau. So with that being said, I am super honored to be here with you guys. I thank you for allowing me to show you guys a few things that we do here inside of the academy. And we're definitely looking forward to seeing you guys join, getting on board, and being in the future classes. Và chúng tôi rất là vui khi được ngày hôm nay gặp các anh chị em để chia sẻ với anh chị em về những cái khái niệm, những cái thông tin, và được cùng các anh chị em trên cái chuyến tàu này để mà chúng ta cùng phát triển một cái kiến thức cũng như cái sự nghiệp tài chính của chúng ta. Yeah, I got you. So one coin right now that I'm excited about is AVE. Hồi nãy giờ thì anh nói là khi chúng ta có cái thị trường này, có thông tin gì hay, có cập nhật cái đồng coin nào mới không, thì anh Kobane nói là ok, thì bây giờ anh sẽ cho anh chị một vài cái thông tin. Cái này chỉ là tham khảo thôi nha, những cái quan điểm cá nhân thôi, chứ nó không phải là tư vấn về tài chính các anh chị. Cái đầu tiên, một cái đồng tiền mà anh đang rất quan tâm và anh để ý đó là đồng AVE. AVE is one of the largest DeFi projects, and it's giving us a really nice pullback to an area like this that is a beautiful risk reward for an entry. Thì bây giờ là cái AV nó đang cái điểm mà nó đang hồi giá lại đến một cái vùng mà chúng tôi nghĩ rằng rất là tuyệt vời để chúng ta có thể chuẩn bị sẵn sàng, chúng ta đón nhận cái vùng hồi giá của nó. Đón nhận nó thì chúng ta sẽ chắc chắn mang đến những cái điểm vào lệnh hấp dẫn để mà có thể đón được những cái cơ hội chốt lời trong tương lai. So if I'm looking for a potential setup, it will look something like this here for a buy opportunity to a level like this. So this is what an ideal setup would look like. And these are the ones we love to take because the risk to reward is so beautiful. Và ở đây thì đây là cái vùng mình mua nè. Cái vùng mình mua là cái điểm setup là như vậy, thì cái tỷ lệ mà rủi ro trên lợi nhuận của chúng ta nó rất là lý tưởng để mình có thể tham gia cái vùng mua ở cái khung màu xanh đó các chị em, hai cái chấm màu xanh đó. So that's just a little sauce, right? If you want to get more, I'll see you in a class. Ok, cái đó là hơi hé mở tí xíu thôi nha. Còn muốn biết chi tiết hơn thì lên lớp học sẽ biết chi tiết. Yeah, so basically what we just talked about is pretty much the same ideology. Ok, nói về cái ý tưởng về BTC thì cũng như vậy. Ý tưởng nó cũng giống như vậy các anh chị. And we're going to utilize that same thought process with where we are now as a potential zone here at the 50% 618 zone. Thì ở đây cái vùng mà khoảng 50% là cái vùng 58.000, là cái vùng mà chúng ta đang đón đầu nó, đón nhận nó, đón chờ nó rơi xuống. So now that I see that we have a big run to the upside, we have a nice bit of momentum moving to the upside here. My first thought process is, where are the imbalances inside of this movement up? Thế thì trong cái đợt đầu tiên này thì cái giá đi theo cái chiều hướng này, thì chúng ta đang tìm kiếm một cái khúc mà nó tạo ra cái thế mất cân bằng trong cái đường đi lên của nó. What are some of the biggest candles that we have to the upside, right? And this is probably one of the biggest ones here. Thì đó là mình tìm kiếm những cái nến mà nó lớn trong cái đoạn đường lên này. Đây là những cái nến lớn nhất trong cái đường lên của nó đây. So I'm going to utilize this area
for a potential zone for another move to the upside here. Thì tôi sẽ dùng cái điểm này để mà mình đối chiếu thì cái đường phát triển tương lai của nó cũng sẽ nằm ở trong cái mức độ này. This lets me know that we may have a lot of potential buyer momentum waiting here once price pulls back and returns to this level. Thì nó khiến cho tôi nghĩ rằng là có khả năng là chúng ta sẽ chờ đón hứng cái giá nó rơi vào cái điểm này, là cái chính xác là cái khoảng chừng 51.000 đó anh chị, 51.000. And another thing we like to utilize in our analysis is the dollar index, basically what's going on with the US dollar. Bên cạnh đó thì chúng ta cũng nghiên cứu thêm về cái chỉ số của cái index của đồng đô la. And right here, we have a huge zone where the US dollar has made a big breakdown from here. And now we're looking to see if we're going to get that same area of selling pressure at this zone. So let me see if I can show you guys. Ở đây mình điểm phân tích là cái đồng đô la nó cũng đang có một cái áp lực bán ở trong cái phân đoạn này, và cũng có khả năng nó sẽ quay đầu ở cái chiều hướng bên kia. So high point, low point, and we have our area of selling pressure right here, 786, 886, and we're actually getting selling pressure within our zone right now. Và hiện giờ là cái vùng là 96 cho đến 95, 96.8 cho đến 96.1 cho 89 là cái vùng áp lực bán trong cái khu vực này. So if we're going to get dollar weakness, that typically leads into Bitcoin strength. So we may see some Bitcoin strength pop up right where we expected within this zone. Thế thì nó liên quan gì đến giá Bitcoin, đó là khi mà cái đo giá của đồng đô Mỹ nó bị giảm giá, nó bị yếu thế đi, thì thường giá Bitcoin nó sẽ tăng trưởng, bởi vì người ta sẽ chuyển hướng đầu tư người ta sang đồng tiền thực số. Thì dự kiến rằng là cái giá Bitcoin mà nó sẽ rơi vào cái đợt mà hiện nay đang áp lực bán bên đồng đô Mỹ cao á, thì cái giá mà cái vùng với khung màu xanh đó là giai đoạn từ 54.500 cho đến 51.700 là cái khung màu xanh đó, là cái đoạn để mình hứng giá cái đợt đó. So if we know we're going to get potential movement from the dollar dropping and Bitcoin rising, we like to utilize that information to give us an opportunity to really find a nice entry on Bitcoin, watch it rise to the upside, and then from there, we'll slowly navigate where the best entries are and where the best opportunities are from that standpoint. And a lot of times, go ahead. Và đặc biệt nữa, khi mình biết về cái xu hướng, cái chiều hướng đi của đồng đô la Mỹ, thì chúng ta cũng có thể liên kết nó với lại cái hướng đi của đồng BTC. Thì rõ ràng luôn, ngày hôm nay mình đang dự đoán về cái hướng thôi. Chúng ta còn cần thêm những cái phân tích về những cái chỉ số để xem là trong cái hướng đi, trong cái khung giá đó, thì cái phân tích chỉ báo của mình và những cái phân tích khác để mình coi cái điểm vào lệnh của mình là tối ưu là điểm nào. So you'll notice how whenever Bitcoin takes off, the money typically flows from Bitcoin through Ethereum and then the other altcoins, and then from the other large altcoins, and then we see it flow through the smaller projects. Thì cái chu kỳ nè, Bitcoin nó sẽ tăng giá, Bitcoin tăng giá xong rồi một thời gian sau thì cái lượng tiền nó sẽ đổ vô Ethereum. Sau khi lượng tiền đổ vô Ethereum rồi thì đến những cái đồng tiền kỹ thuật số mà nó nằm ở trong cái top đầu, và sau khi đến những đồng tiền số nằm top đầu rồi nó chuyển qua những cái đồng altcoin khác, thì đó cái flow của dòng tiền nó sẽ đi như vậy. So if we monitor the flow, we'll be able to stay ahead of the curve. So now that we know that Bitcoin has an opportunity to potentially run, we'll monitor Bitcoin first, then Ethereum, the larger coins, and then we'll get into the smaller projects after. Chính vì vậy thì mình tùy vào cái cơn sóng, mình tùy sóng nó đánh hướng nào thì mình sẽ đón đầu và lướt theo con sóng đó. Con sóng Bitcoin sắp sửa đánh thì mình đón đầu nó, chờ nó đánh xong rồi lướt xong rồi mình chuyển sang con sóng của Ethereum, rồi đến những đồng tiền altcoin lớn và đến những đồng tiền altcoin nhỏ hơn. All right, family. So hopefully that gives you guys enough information to go ahead and get excited and make a decision, because we really, really want to see you guys in the classes. We have an absolute ball. We always have a good time when we're going through these different things on the market. And just like I said, looking forward to seeing you guys join in the family. Và đặc biệt nữa là rất chào đón các anh chị chúng ta là vào những cái lớp học này, chúng ta sẽ biết đón con sóng như thế nào, đón ở điểm nào, và chúng ta sẽ lướt con sóng ra làm sao. Thì nó sẽ nằm ở trong tất cả những khóa học, và rất mong muốn là gặp các anh chị em trong những cái lớp học của học viện IM chúng ta.